Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về cái bộ bánh răng của máy cắt sắt GCO200 của Bosch. Và đây là cái hộp của chúng ta nè. Trên đây nó sẽ có những cái thông số và in trên tem, đó là tên hiệu Bosch, mã nó là 1619303640 và được sản xuất tại Trung Quốc, và đây là cái mã vạch của nó. Và bây giờ mình sẽ mở cái hộp ra cho mình xem một bánh răng nó như thế nào. Vì đây là bánh sắt 3/55 rất là lớn nên bánh răng rất là khủng bố, rất bình thường. Đây là cái bánh răng vừa có trục ở trong này luôn. Đây, các bạn xem, bánh răng nó rất là dày, rất chắc chắn, rất là to. Tại vì những dòng Bosch này GCO200 là máy sắt tới 3/55 rất là lớn, và nó sẽ có hai quả đạn đi kèm, quả đạn đầu và đuôi. Đây, hai quả đạn giữa này nè. Mình thích đây là quả đạn này nó sẽ được phần lõi giữa là cao su, nên khi mà nó hoạt động các bạn sẽ cảm thấy máy rất là êm, chạy rất là đầm, không bị rung hoặc không bị giật. Tại vì và không tạo ra nhiệt nhiều đâu. Tại vì phần lõi giữa là cao su, nó không giữ nhiệt để làm cho cái máy chúng ta hoạt động rất là êm. Và bạn nhìn sang những bánh răng này nó rất là dày. Những cái dòng khác thì mình thấy là phần bánh răng rất là mỏng, cái phần ở giữa này khép lại khít lại với nhau rất là mỏng. Và cái trục nó được tiện bằng kim loại nguyên khối nên rất là chắc chắn, cực kỳ chắc chắn luôn. Nó mới có thể là giúp cho cái máy chúng ta là hoạt động êm ái và mạnh mẽ được và sử dụng được rất là lâu. Vì những cái dòng Trung Quốc thì cái phần bánh răng của nó, cái trục nó rất là yếu, nên khi chúng ta sử dụng sau một thời gian thì sẽ nó bị ảnh hưởng này. Rồi thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về cái bánh răng và trục của cái máy GCO200 máy cắt sắt 3/55. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu mà thích bạn hãy subscribe với like kênh của mình để có thể cập nhật liên tục những video của mình. Cảm ơn các bạn, xin chào các bạn.